Khi nhắc đến chip tiên tiến trên thế giới, người ta gần như mặc định nhắc đến TSMC. Công ty này hiện chiếm hơn 60% thị phần gia công chip toàn cầu. Những con số gây choáng hơn nằm ở phân khúc chip tiên tiến, tức là chip từ 7 nanomet trở xuống. Họ nắm khoảng 85 cho đến 90%. Nói đơn giản, nếu là chip xịn nhất, khả năng cao nó được sinh ra ở Đài Loan. Những cái tên đình đám như là Apple, Nvidia, AMD, Qualcomm đều mang thiết kế đến đặt Đài Loan sản xuất. Thế nên khi bạn cầm iPhone chơi game bằng card đồ họa của Nvidia hay là dùng laptop AMD, rất có thể bên trong là con chip được in ở Tân Trúc, Đài Loan. Nhưng tại sao lại là Đài Loan? Một hòn đảo dân số chưa đến 25 triệu người, diện tích nhỏ hơn nhiều quốc gia châu Âu, lại trở thành trung tâm bán dẫn số 1 thế giới. Thực ra nói diện tích thì họ chỉ lớn hơn diện tích của những tỉnh lớn nhất của Việt Nam không quá nhiều. Câu chuyện này không phải là phép màu, nó là hàng chục năm chiến lược cực kỳ tỉnh táo. Vì sao Đài Loan bá chủ chip toàn cầu? Đài Loan có gì mà lại dẫn đầu toàn cầu về chip đến như vậy? Thế thì chúng ta phải quay lại ngày xưa. Ngày xưa thì ngành chip gần như là sân nhà của Mỹ. Những công ty như Intel họ làm mọi thứ từ A cho đến Z, từ đầu cho đến cuối. Họ tự nghĩ ra con chip, tự xây nhà máy và tự sản xuất luôn. Mô hình đó gọi là một công ty làm trọn gói, gọi tắt là ADM. Thời điểm đó thì ai cũng nghĩ đã làm chip thì phải có nhà máy riêng, không có nhà máy thì không phải là dân chính hiệu. Nhưng năm 1987, Đài Loan đã làm một chuyện rất khác. Họ lập ra TSMC, công ty nổi tiếng bây giờ, với một cách nghĩ rất đơn giản và cũng rất lạ thời ấy. Chúng tôi không cần thiết kế chip, chúng tôi chỉ đi làm thuê, chúng tôi chỉ sản xuất thuê mà thôi. Bây giờ thì chuyện này rất bình thường, nhưng lúc đó đây là một quyết định thực sự táo bạo. Vì sao nó táo bạo? Bởi vì xây một nhà máy chip không giống như xây một xưởng lắp ráp điện thoại. Nó là một trong những công trình đắt đỏ và phức tạp nhất thế giới. Một nhà máy hiện đại có thể tiêu tốn trên dưới 20 tỷ đô. Riêng một chiếc máy quang khắc, loại máy in mạch cực kỳ tiên tiến của Hà Lan, đã có giá khoảng 200 cho đến 250 triệu đô một chiếc. Mà một nhà máy có thể cần cả chục chiếc như vậy, thậm chí là nhiều hơn. Chưa kể hệ thống phòng sạch gần như là không có bụi, nước phải tinh khiết hơn nước uống, điện thì phải ổn định tuyệt đối, sai một tí là hỏng cả lô chip trị giá hàng triệu đô. Bây giờ bạn thử tưởng tượng thế này cho dễ hiểu. Bạn là một nhóm kỹ sư rất giỏi ở bên Mỹ. Bạn nghĩ ra một con chip tuyệt vời, nhưng để sản xuất nó, bạn cần 20 tỷ đô la Mỹ để xây nhà máy. Và bạn không có số tiền đó. Thế là ý tưởng chết ngay từ đầu. Maurice Chang, người sáng lập ra TSMC, đã nhìn ra đúng điểm chết đó. Ông hiểu rằng trong tương lai sẽ có hai loại công ty. Một loại thì chuyên nghĩ ra chip, một loại thì chuyên làm ra chip. Và TSMC chọn làm thợ chứ không chọn làm thầy. Họ nói với thế giới rằng, các anh cứ thiết kế và chúng tôi sẽ sản xuất. Câu nói đó đã mở đường cho hàng loạt công ty ra đời, những công ty chỉ thiết kế mà không có nhà máy. Họ tập trung toàn bộ tiền, toàn bộ nhân lực và sáng tạo. Phần cực kỳ tốn kém, rủi ro, sản xuất thì cứ giao cho bên phía Đài Loan làm, cụ thể là TSMC. Thế là thung lũng Silicon ở bên Mỹ trở thành bộ não, còn Đài Loan trở thành cánh tay. Và điều quan trọng nhất là TSMC không cạnh tranh với khách hàng của mình. Vì họ không thiết kế chip riêng, họ không phải đối thủ của ai cả. Họ cứ đi làm thuê, nhưng làm ở mức tốt nhất, làm ở mức cao nhất. Càng nhiều công ty thiết kế thành công thì họ càng có nhiều đơn hàng. Càng có nhiều đơn hàng thì TSMC lại càng có nhiều tiền đầu tư vào công nghệ mới. Và công nghệ càng mới lại càng thu hút thêm khách hàng. Cái vòng xoáy này nó lặp đi lặp lại và đó là một vòng xoáy đi lên. Từ một quyết định tưởng như chỉ đi làm thuê cho người khác, Đài Loan dần trở thành nơi sản xuất những con chip tiên tiến nhất hành tinh. Và thế là một hòn đảo nhỏ đã biến mình trở thành công xưởng của chip thế giới. Chỉ bằng một cách chọn đúng vai trò của mình. Không cần là người nghĩ ra mọi thứ, nhưng phải là người làm giỏi nhất. Họ đã đi từ ý tưởng đến hành động. Không phải là đến những năm 1980, mà thực tế họ đã chuẩn bị từ rất sớm. Từ những năm 1970, khi thế giới còn chưa nói nhiều về nanomet hay AI, mà nói ra có khi cũng chẳng ai hiểu. Lúc đó Đài Loan vẫn là một nền kinh tế đang phát triển, chủ yếu gia công hàng điện tử đơn giản. Nhưng lãnh đạo của họ nhìn ra một điều, nếu cứ mãi làm mấy cái đồ gia công giá rẻ thì Đài Loan sẽ không bao giờ vươn lên được. Muốn giàu thì phải làm được cái công nghệ lõi. Và họ đã chọn bán dẫn. Họ lập ra Viện Nghiên cứu Công nghệ Công nghiệp, một tổ chức đóng vai trò như vườn ươm ở công nghệ. Ở đó họ mua lại, tiếp nhận và học hỏi công nghệ từ Mỹ. Họ cử người của mình đi đào tạo ở nước ngoài, đặc biệt là ở Mỹ, không ngại đầu tư tiền cho giáo dục. Nói dễ hiểu, họ không chỉ xây nhà máy, họ phải có con người trước. Sau đó thì họ mới xây. Và họ xây khu khoa học Tân Trúc. Đây là một khu công nghệ tập trung hàng trăm công ty bán dẫn, thiết kế, vật liệu, đóng gói. Tất cả nằm trong bán kính vài chục km, giống như một thành phố chip.
Ở đó thì kỹ sư ra khỏi nhà máy này có thể sang nhà máy khác chỉ trong 10 đến 15 phút. Trường đại học kỹ thuật nằm ngay cạnh khu công nghệ. Sinh viên thực tập ra trường là vào làm luôn. Mọi thứ tạo thành một vòng tròn khép kín và rất tiện. Điều quan trọng họ không làm dàn trải. Họ không làm 10 ngành nghề cùng lúc rồi ngành nào cũng nửa vời. Họ dồn nguồn lực mạnh nhất vào một ngành chiến lược là bán dẫn. Điện sẽ ưu tiên cho nhà máy chip. Nước cũng ưu tiên cho nhà máy chip. Đất đai, thuế, chính sách đều ưu tiên cho nhà máy chip. Và họ kiên nhẫn như vậy suốt khoảng 40 năm. Đến bây giờ thì ngành bán dẫn đã chiếm khoảng 15% quy mô kinh tế Đài Loan và gần 40% tổng xuất khẩu. Con số này là cực kỳ lớn, nghĩa là cứ 100 đồng xuất khẩu của Đài Loan, gần 40 đồng đến từ chip và những sản phẩm liên quan. Đây chính là xương sống của kinh tế Đài Loan. Nếu mà ngành này trục trặc, cả kinh tế sẽ rung lắc. Chính vì vậy, Đài Loan hiểu rất rõ, đã chọn chip thì phải làm tới nơi tới chốn. Không có cái chuyện đầu tư nửa vời, không có chuyện thấy khó là bỏ. Họ nuôi ngành chip như nuôi con cưng, cho ăn, cho học, cho môi trường tốt nhất và bảo vệ nó bằng mọi cách. Và kết quả là ngày hôm nay, một hòn đảo nhỏ lại nắm giữ công nghệ mà cả thế giới phải phụ thuộc. Điều quan trọng, họ có cả một hệ sinh thái. Nhiều người nghĩ sản xuất chip chỉ là chuyện của một nhà máy khổng lồ như là TSMC, nhưng thực tế không chỉ là như vậy. Làm chip giống như vận hành một hệ sinh thái phức tạp, mà hệ sinh thái có nghĩa là gồm rất nhiều thứ, nơi mỗi mắt xích đều cực kỳ quan trọng. Thiếu cái này thì cái kia có thể đứng lại. Xung quanh TSMC không chỉ có một vài đối tác mà cả là một thành phố công nghiệp đúng nghĩa. Có những công ty chuyên đóng gói và kiểm định, có những công ty chuyên thiết kế chip, rồi các nhà cung cấp hóa chất tinh khiết, những khí hiếm, những thứ tưởng nhỏ nhưng lại cực kỳ sống còn trong quá trình in cái mạch bé xíu. Điện thì phải ổn định gần như tuyệt đối, nước phải được xử lý ở mức tinh khiết cao hơn nước uống. Mất điện vài giây thôi thiệt hại có thể tính bằng hàng chục triệu đô. Tất cả những thứ đó nằm gần nhau trong cùng một cụm, đặc biệt ở khu khoa học Tân Trúc. Khi một công ty thiết kế cần thử nghiệm một phiên bản chip mới chẳng hạn, không phải bay nửa vòng trái đất, chỉ cần vài giờ mang cái bản thiết kế đó đến một nhà máy sản xuất thử. Tốc độ cực kỳ quan trọng. Trong ngành công nghệ, chậm vài tháng có thể mất cả thị trường. Ở Mỹ trong hàng chục năm, nhiều khâu bị tách rời, thiết kế ở bang này, sản xuất ở bang kia hoặc ở nước ngoài. Thế là cái chuỗi cung ứng nó bị phân tán, có sự cố, việc phối hợp khó hơn rất nhiều. Đài Loan bé mà lại có lợi, họ giữ được mọi thứ nguyên cụ. Và đó là lợi thế mà tiền chưa chắc đã mua lại ngay được. Bạn có thể bỏ hàng chục tỷ để xây nhà máy, nhưng bạn không thể có trong một sớm một chiều cả một hệ sinh thái đã vận hành trơn tru suốt 40 năm. Nhưng tại sao những nước khác họ không cố mà bắt kịp Đài Loan? Nhìn lại lịch sử, Mỹ từng là số 1 tuyệt đối trong sản xuất chip. Các công ty như Intel từng dẫn đầu thế giới về công nghệ tiến trình. Nhưng trong khoảng 30 năm, để tiết kiệm tiền và tăng lợi nhuận, nhiều công ty Mỹ cứ chuyển cái khâu sản xuất sang châu Á. Ở đây thì nhân công rẻ hơn, đất đai rẻ hơn, chính sách ưu đãi hơn nhiều. Mỹ vẫn giữ khâu thiết kế, được coi là phần chất xám, còn sản xuất thì thuê ngoài. Ban đầu nó rất hợp lý, nhưng dần dần thì trong nước đã thụt lùi cái phần sản xuất. Rồi đại dịch Covid-19 xảy ra, thế giới thiếu chip nghiêm trọng, các hãng xe phải dừng dây chuyền vì thiếu một con chip giá chỉ vài đô. Ô tô nằm kho vì thiếu linh kiện nhỏ hơn cả cái móng tay. Khi đó Mỹ mới nhận ra một điều, phụ thuộc quá nhiều vào sản xuất ở nước ngoài, đặc biệt là Đài Loan là một rủi ro quá lớn. Thế là Mỹ cũng có những chính sách của mình. Nhưng mà xây nhà máy như đã nói là một chuyện, xây cả một hệ sinh thái, từ kỹ sư, nhà cung cấp, văn hóa công nghiệp đến chuỗi cung ứng hoàn chỉnh lại là chuyện khác. Và chuyện đó không thể làm trong vài năm. Mỹ bây giờ vẫn đang chạy. Còn Trung Quốc đại lục, Trung Quốc đã đầu tư hàng trăm tỷ đô la Mỹ vào bán dẫn, xây nhà máy, đào tạo kỹ sư, hỗ trợ những công ty ở trong nước. Nhưng chip tiên tiến không chỉ là chuyện của tiền bạc. Một trong những rào cản lớn nhất của Trung Quốc đó là cái máy quang khắc của một cái công ty ở Hà Lan mới sản xuất được, công ty ASML. Trung Quốc bị hạn chế tiếp cận công nghệ này. Không có cái máy này, việc sản xuất chip ở tiến trình tiên tiến nhất trở nên cực kỳ khó khăn. Bây giờ Đài Loan cực kỳ quan trọng. Thế nên có một khái niệm được nhắc đến nhiều trong những năm gần đây là lá chắn Silicon. Vì cả thế giới phụ thuộc vào chip sản xuất tại Đài Loan nên Đài Loan có giá trị chiến lược cực lớn. Mỹ cần chip và AI cho quốc phòng, châu Âu thì cần chip cho xe điện, Nhật Bản cần chip cho robot và công nghiệp. Ngay cả Trung Quốc cũng cần chip cho điện thoại và hạ tầng 5G. Một vài ví dụ như vậy thôi. Và khi một nơi nắm giữ mắt xích quan trọng như vậy, mọi biến động tại đó đều ảnh hưởng đến toàn cầu. Đó chính là Đài Loan. Sự phụ thuộc này vô hình chung tạo ra một tấm lá chắn. Đài Loan trở nên quá quan trọng. Một con chip nhỏ bé bỗng trở thành một yếu tố cực kỳ hệ trọng. Thế giới không chỉ quan tâm Đài Loan vì vị trí trên bản đồ, họ quan tâm vì những con chip nằm trong đó. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này hấp dẫn thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, dẫn nhanh thôi để ủng hộ ekip. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.